Xin chào cả nhà, Kiều Lan xin mời cả nhà đến với số đầu tiên của chuyên mục Hair Gym tại nhà máy Phương Nam Panel. Qua đó, chúng ta sẽ có thể tìm hiểu thêm những kiến thức ESG môi trường, xã hội, quản trị của chứng chỉ Diplom do Hiệp hội Hoa Kỳ cấp mà Phương Nam Panel đạt được. Mọi người hãy cùng theo chân Kiều Lan để mình khám phá thêm nhé! Hiện tại Việt Nam đã có quy định và hướng dẫn thực hiện báo cáo phát triển bền vững cho doanh nghiệp. Cụ thể, Thông tư số 96/2022/TT-BTC, Thông tư số 116/2022/TT-BTC, sổ tay báo cáo bền vững, hướng dẫn công bố báo cáo về ESG, môi trường, xã hội và quản trị. Theo đó, các doanh nghiệp đầu tư nhiều hơn vào yếu tố ESG là dấu hiệu cho thấy sự trưởng thành, sẵn sàng thay đổi và hội nhập xu thế quốc tế. Phương Nam Panel (PNP) cũng là doanh nghiệp điển hình quyết liệt theo đuổi mục tiêu này. Trên cơ sở tiêu chuẩn xanh LEED của Hiệp hội US GBC Hoa Kỳ, các công trình xây dựng cần đảm bảo các tiêu chí về tiết kiệm năng lượng, giảm thiểu lượng chất thải, khí thải, nước thải, chất thải rắn và tạo ra một môi trường xanh, sạch, bảo vệ sức khỏe con người, an toàn ngay cả trong quá trình thi công xây dựng cho đến trọn vòng đời khai thác và đưa vào sử dụng về lâu dài. Tại B&B, hiện thực hóa các mục tiêu phát triển bền vững là triết lý kinh doanh của chúng tôi. Sau tất cả là để lại di sản cho thế hệ tiếp nối gìn giữ vì một thế giới xanh, sạch, bền vững, luôn hướng đến tiêu chuẩn sống xanh, cam kết trách nhiệm ESG. Chính vì vậy, ngay từ những ngày đầu tiên nghiên cứu dự án tiền khả thi, PNP đã trọng tâm tính đến yếu tố môi trường trong thiết kế, thi công và vận hành, kể cả sự ảnh hưởng chất lượng công trình tới chất lượng cuộc sống. Do đó, thiết kế phải đảm bảo phù hợp với biến đổi của môi trường, khí hậu, tận dụng tài nguyên thiên nhiên như năng lượng mặt trời, đối lưu không khí gió tươi bên ngoài, nước và các tài nguyên khác. Có giải pháp hạn chế ô nhiễm, tái sử dụng đảm bảo chất lượng không khí của môi trường làm việc bên trong và bên ngoài, sử dụng vật liệu không độc hại và bền vững. Song song, thiết kế công trình xây dựng được tối ưu công năng dựa trên địa thế thổ nhưỡng, giảm thiểu tối đa các tác động lên môi trường. Cụ thể, đối với nhà máy Phương Nam, từ khi thiết kế đến quá trình lắp dựng luôn đảm bảo đúng các tiêu chuẩn xanh như phát triển khu vực, bảo vệ hoặc khôi phục môi trường sống, không gian mở, giảm đảo nhiệt, giảm ô nhiễm ánh sáng, tối ưu hóa hiệu suất năng lượng, quản lý chất thải xây dựng và tái sử dụng, giảm sử dụng nước ngoài trời trong nhà và đã đạt chứng nhận LEED Gold V4 của Hoa Kỳ. Đây cũng là nhà máy đầu tiên đạt tiêu chuẩn xanh, sản xuất vật liệu xanh cho các dòng sản phẩm panel Proxy, T-Rock, ứng dụng cho vách, trần, mái với công suất lớn nhờ những dây chuyền sản xuất tự động liên tục Hennecke của Đức. Ngay sau đây, mời cả nhà cùng theo chân Kiều Lan để cùng tham quan nhà máy B&B và để hiểu rõ thêm về các biện pháp tối ưu hiệu suất năng lượng và giảm đảo nhiệt trên hệ thống mái nhà nhé. Nhà máy PNP được lắp dựng hoàn toàn bởi hệ thống máy lọc Proxy cách nhiệt có chỉ số SRI để tiêu chí phản xạ năng lượng kết hợp với những bộ thu nhiệt của tấm pin năng lượng mặt trời nhằm tối ưu hóa nhiệt lượng sử dụng. Vỏ bọc công trình cách nhiệt hạn chế nhiệt lượng từ bên ngoài vào, nhiệt lạnh bên trong được bảo toàn, tiết kiệm năng lượng trong suốt quá trình sử dụng. Việc sử dụng sản phẩm PNP vào chính nhà máy đạt chứng nhận LEED Gold V4 của mình. Điều này, PNP muốn lan tỏa thông điệp phủ xanh thế hệ và khẳng định sự cam kết của doanh nghiệp đối với việc chăm lo đời sống, sức khỏe của toàn thể cán bộ, nhân viên PNP thông qua không gian làm việc thoải mái, an toàn, tạo cảm giác thân thiện và làm tăng sự gắn kết. Bởi PNP không chỉ tạo dựng một môi trường làm việc tích cực, hiệu quả mà còn thúc đẩy tính sáng tạo, tinh thần đoàn kết và còn là một bước tiến quan trọng trong việc gia tăng hiệu suất làm việc cho một tương lai phát triển bền vững, tiếp nối qua các thế hệ. Thân mến, chuyên mục Hair Green phủ xanh thế hệ số đầu tiên xin được khép lại tại đây. Chúng ta đã bước sang một tháng mới với nhiều cơ hội và thách thức mới. Chính vì thế, mỗi cán bộ công nhân viên hãy cùng nhau nỗ lực hơn nữa để hoàn thiện bản thân mình trở thành những con người mới, sáng tạo chính mình và tiến về phía trước nhé. We are B&B, chúng ta là một gia đình. Chuyên mục rất mong nhận được sự chia sẻ, đóng góp ý kiến của mọi người để chương trình có thể được phát huy và lan tỏa hơn nữa. Mọi thông tin xin liên hệ đến phòng marketing qua email chucling@phungnampanel.com. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại cả nhà vào số phát sóng tiếp theo nhé.